Đây nha các bạn, đây là dòng cá tai tượng châu Phi nè. Cá này cá bột khoảng 13 ngày rồi. Cá bột này khoảng bằng đầu chân nhang. Mình bắt lên đây để quay cho các bạn xem nè, cho các bạn thấy được, biết được cái cá tai tượng châu Phi 12 ngày là nó lớn, nó như thế nào, nó là hình dạng nó như thế nào. Rồi nếu như các bạn mà thấy video của mình á, nó hay, không phải là nó hay mà là các bạn có đam mê dòng cá tai tượng châu Phi á, thì các bạn đăng ký cái kênh của mình đi. Mình sẽ cập nhật cái tình hình cá nó lớn lên từng ngày để mình cùng nhau ngắm nó ha.